Hello các bạn, dính con máy con trống nó bỏ nó không có là cứu con máy các bạn, nên mình phải thả con máy thôi. Đây nha các bạn, dính máy rồi trống bỏ luôn à. Nó là sập hụt nó rồi, nó sợ nó đi luôn rồi, cho nên mình thả máy các bạn. Rồi, chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau. Tạm biệt, chúc các bạn xem clip vui vẻ.